Xin kính chào quý vị khán giả đang đến với Kỷ nguyên công nghiệp mới, chương trình tin tức chuyên biệt về khu công nghiệp và hệ sinh thái sản xuất Việt Nam. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ từ thứ Hai đến thứ Sáu hàng tuần trên VTV9. Và trước hết hãy cùng điểm qua những thông tin nổi bật của ngày hôm nay. Thành phố Hồ Chí Minh được kỳ vọng trở thành cửa ngõ tài chính mới của ASEAN với nhiều cơ chế và động lực phát triển từ trung tâm tài chính quốc tế. Thủy sản Việt Nam bứt phá mạnh mẽ, lần đầu vươn lên nhóm 3 thị trường xuất khẩu lớn nhất tại Singapore. Bước sang năm 2026, Việt Nam tiếp tục được đánh giá là điểm đến hấp dẫn của dòng vốn FDI chất lượng cao. Trong nỗ lực xây dựng trung tâm tài chính quốc tế, Thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy mạnh kết nối và đối thoại với các đối tác toàn cầu, hướng tới thu hút dòng vốn quốc tế dài hạn và hình thành hệ sinh thái tài chính công nghệ hiện đại. Tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới đang diễn ra ở Thụy Sĩ, đoàn công tác Thành phố Hồ Chí Minh đang tăng cường kết nối quốc tế, thúc đẩy hợp tác phục vụ xây dựng trung tâm tài chính quốc tế, hướng tới vai trò cửa ngõ tài chính của khu vực ASEAN. Đoàn cũng trao đổi với tập đoàn Binance về hợp tác tài chính số, tài sản số và nghiên cứu cơ chế thử nghiệm chính sách phù hợp pháp luật Việt Nam, hướng tới hình thành hệ sinh thái tài chính công nghệ hiện đại tại Thành phố Hồ Chí Minh. Sau khi sáp nhập các đơn vị hải quan của Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu cũ, Chi cục Hải quan khu vực 2 ghi nhận kết quả thu ngân sách gần 180.000 tỷ đồng, đạt 106% kế hoạch năm. Đơn vị hiện quản lý gần 99 bến cảng, chiếm khoảng 70% sản lượng container xuất nhập khẩu của cả nước. Riêng năm 2025, tổng kim ngạch xuất khẩu đạt hơn 220 tỷ đô la Mỹ với 6,2 triệu tờ khai của trên 61.000 doanh nghiệp. Theo Thương vụ Việt Nam tại Singapore, năm 2025, nước này chi hơn 125 triệu đô la Singapore nhập khẩu thủy sản Việt Nam, tăng 10,7% so với năm trước, giúp Việt Nam tiếp tục giữ vị trí thứ 3 trong các nguồn cung thủy sản cho thị trường Singapore, sau Malaysia và Indonesia. Trong đó, phi lê cá và thịt cá ướp lạnh cấp đông là nhóm hàng chủ lực với kim ngạch 63 triệu đô la Singapore, tăng 4,8%, chiếm gần 30% thị phần. Tuy nhiên, khoảng cách giá trị xuất khẩu với các đối thủ lớn vẫn chưa thực sự an toàn, đặt ra yêu cầu doanh nghiệp Việt đẩy mạnh xúc tiến thương mại và đổi mới công nghệ. Cơ chế điều chỉnh biên giới carbon CBAM của Liên minh châu Âu đã bước vào giai đoạn thực thi chính thức từ ngày 1 tháng 1 năm 2026. Cơ chế yêu cầu các nhà nhập khẩu EU phải mua chứng chỉ để bù đắp cho lượng khí thải carbon tích hợp trong hàng hóa nhập khẩu từ 6 lĩnh vực phát thải cao, cụ thể gồm sắt thép, nhôm, xi măng, phân bón, điện và hydro. Giá tín chỉ carbon của EU hiện khoảng 80 euro cho mỗi tấn CO2, tạo áp lực chi phí lớn cho doanh nghiệp xuất khẩu. Tại Việt Nam, các ngành công nghiệp nặng vừa phải gấp rút đo lường, báo cáo phát thải, vừa đối mặt với thủ tục hải quan và chứng từ ngày càng chặt chẽ. Chuyên gia cảnh báo nếu thiếu dữ liệu phát thải được xác minh, doanh nghiệp có thể bị áp mức phát thải mặc định cao, làm chi phí xuất khẩu sang EU tăng mạnh. Năm 2025, Việt Nam khẳng định vị thế điểm đến hàng đầu Đông Nam Á về đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI. Tổng vốn giải ngân đạt 27,62 tỷ đô la Mỹ, tăng 9% so với năm 2024, mức cao nhất trong 5 năm qua. Kết quả này thể hiện niềm tin vững chắc của nhà đầu tư bất chấp biến động toàn cầu. Và sang năm 2026, dòng vốn tiếp tục khởi sắc ngay từ những ngày đầu năm với nhiều dự án lớn triển khai, tạo khí thế sản xuất sôi động và kỳ vọng sẽ trở thành điểm sáng của nền kinh tế. Để dọn tổ đón đại bàng, các bộ ngành và địa phương đang đẩy mạnh cải cách, rút ngắn thủ tục liên quan đến cấp phép và đầu tư, giải phóng mặt bằng sạch, hoàn thiện hạ tầng khu công nghiệp xanh bền vững, tạo điều kiện cho các nhà đầu tư nước ngoài có thể nhập cuộc nhanh chóng ngay trong tháng đầu tiên của năm mới trên cả nước. Công ty đã được Ủy ban nhân dân tỉnh, Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh luôn quan tâm lắng nghe và tháo gỡ vướng mắc, giúp chúng tôi thuận lợi từ khi xây dựng nhà máy đến khi vận hành chính thức. Đó là lý do công ty quyết định tăng vốn và mở rộng dây chuyền sản xuất. Chúng tôi muốn xây dựng một trung tâm dữ liệu tại Việt Nam, cùng với ưu đãi về thuế, thủ tục tại khu vực thương mại tự do. Chúng tôi rất kỳ vọng vào sự thành công của dự án xây dựng nhà máy mới tại đây. Năm 2025, ngành chế biến chế tạo dẫn đầu với gần 83% vốn giải ngân, tiếp theo là bất động sản và sản xuất điện. Năm 2026, xu hướng này được dự báo sẽ tiếp tục nhờ đầu tư hạ tầng mạnh mẽ và những chính sách ưu đãi, thu hút đầu tư công nghệ cao. Các định chế quốc tế lạc quan, giải ngân FDI trong năm nay có thể tăng từ 8 tới 15%, đạt khoảng 27 đến 28 tỷ đô la Mỹ, nhờ môi trường đầu tư ổn định và những cải cách thể chế quyết liệt.
Chính sự ổn định này mang lại niềm tin lớn hơn cho các nhà đầu tư nước ngoài, khi họ có thể yên tâm rằng các chính sách sẽ được duy trì nhất quán trong dài hạn. Trong bối cảnh kinh tế toàn cầu nhiều biến động, sự ổn định và khả năng dự báo trở thành những điểm tựa quan trọng, khuyến khích doanh nghiệp đầu tư, xây dựng nhà máy, tuyển dụng lao động địa phương và nâng cao kỹ năng cho người lao động. Chúng tôi kỳ vọng là cái việc mà FDI trong năm 2026 nó sẽ tốt hơn và tiếp tục đi vào những cái ngành sản xuất, những cái ngành công nghiệp, những cái chuỗi mà có thể cung ứng cái giá trị gia tăng nhiều hơn, do đó có thể tạo ra công ăn việc làm và giúp cho Việt Nam xuất khẩu những cái mặt hàng có giá trị cao hơn. Với nền tảng vĩ mô vững chắc, cải cách thể chế quyết liệt và khởi đầu năm mới sôi động, Việt Nam sẽ tiếp tục là điểm sáng thu hút FDI chất lượng cao trong năm 2026 này. Thưa quý vị, không chỉ gia tăng về quy mô, dòng vốn FDI vào Việt Nam đang chuyển dịch mạnh sang các lĩnh vực công nghệ cao, hạ tầng số và phát triển bền vững. Trong bối cảnh cạnh tranh thu hút đầu tư ngày càng gay gắt, thì đâu là lợi thế then chốt giúp cho Việt Nam tiếp tục giữ sức hấp dẫn và đón dòng vốn FDI chất lượng cao trong năm 2026? Xin giới thiệu khách mời tại trường quay ngày hôm nay, ông Thomas McLaughlin, Phó Tổng Giám đốc Deloitte Việt Nam sẽ phân tích cụ thể hơn. Xin chào ông, cảm ơn ông đã đến tham gia chương trình. Từ quá trình tư vấn cho các nhà đầu tư quốc tế, ông cho biết đâu là những yếu tố then chốt khiến Việt Nam tiếp tục sẽ là điểm đến của dòng vốn FDI trong năm 2026? Well, first of all, I think that in terms of my work at the moment, I think I've never been so busy actually. Chính phủ Việt Nam rất chủ động và hỗ trợ mạnh mẽ cho tăng trưởng công nghệ cũng như mô hình tăng trưởng dựa vào xuất khẩu. Những yếu tố nền tảng của Việt Nam như lực lượng lao động trẻ, quy mô dân số gần 100 triệu người và một thị trường tiêu dùng đang tăng trưởng nhanh. Từ góc độ thương mại, Việt Nam còn sở hữu mạng lưới các hiệp định thương mại tự do rất rộng cùng vị trí chiến lược trong khu vực ASEAN. Tất cả các yếu tố này đều rất hấp dẫn đối với nhà đầu tư. Và chỉ mới ngày hôm qua thôi, tôi vừa tư vấn cho một doanh nghiệp công nghệ cao đang đặc biệt quan tâm tới các chính sách ưu đãi mới, cũng như một tập đoàn công nghệ lớn của Mỹ đang tiếp tục mở rộng đầu tư vào Việt Nam. Vì vậy, tôi cho rằng triển vọng dòng vốn FDI vào Việt Nam trong năm nay sẽ rất tích cực. Thị trường thì luôn thay đổi. Vậy khẩu vị đầu tư của các nhà đầu tư FDI đã có thay đổi như thế nào? Yes, I think there are two aspects to that. I think more broadly across sector. Dòng vốn FDI hiện nay đã xác định công nghệ, trí tuệ nhân tạo và tự động hóa là những ưu tiên chiến lược hàng đầu. Còn đối với các nhà đầu tư mới vào Việt Nam, rõ ràng đang có sự dịch chuyển. Việt Nam không còn đơn thuần được nhìn nhận là điểm đến có chi phí lao động thấp, mà đang trở thành trung tâm cho sản xuất công nghệ cao, sản xuất thông minh và ứng dụng AI. Bên cạnh đó, các doanh nghiệp FDI cũng phải đáp ứng những yêu cầu ngày càng khắt khe từ thị trường nội địa của họ, đặc biệt liên quan đến tiêu chuẩn phát triển bền vững, sử dụng năng lượng xanh và giảm phát thải. Theo ông, đâu là những điểm mà Việt Nam cần cải thiện, đặc biệt là các khu công nghiệp, để tiếp tục thu hút dòng vốn FDI chất lượng cao trong thời gian tới? Well, I think in particular, for example, with the industrial zones. Tôi cho rằng với các khu công nghiệp, yêu cầu then chốt hiện nay là phải tiếp tục nâng cấp và hoàn thiện hạ tầng, nhất là hạ tầng giao thông và kết nối logistics. Một điểm rất quan trọng nữa là các doanh nghiệp FDI đều chịu sự điều chỉnh bởi quy định của quốc gia sở tại, cũng như các chuẩn mực quốc tế về phát triển bền vững và ESG, và họ buộc phải tuân thủ những yêu cầu này. Vì vậy, khi đầu tư vào Việt Nam, khả năng tiếp cận nguồn năng lượng tái tạo ổn định, đáng tin cậy hiện đã trở thành yếu tố mang tính then chốt, thậm chí là điều kiện tiên quyết. Điều này đòi hỏi Việt Nam cần sớm có các cơ chế rõ ràng và khả thi cho điện mặt trời áp mái, cũng như các thỏa thuận mua bán điện trực tiếp. Nếu không, các doanh nghiệp FDI có nguy cơ bị loại khỏi chuỗi cung ứng toàn cầu. Xin cảm ơn các chia sẻ của ông. Thưa quý vị, những phân tích vừa rồi cho thấy là Việt Nam đang đón nhận nhiều triển vọng để có thể thu hút dòng vốn FDI chất lượng cao. Để biến triển vọng thành thực tế, duy trì sức hút thì cần phải nỗ lực thay đổi và nắm bắt sát các yêu cầu ngày càng khắt khe từ thị trường thế giới. Đến đây thì chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới cũng xin được khép lại. Cảm ơn tất cả quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào 20 giờ thứ Hai tuần sau.